Có thể bạn chưa biết, mỗi năm Việt Nam chúng ta thải ra gần 4 triệu tấn bã mía. Nếu chất đống lại, lượng bã này có thể phủ kín cả một sân vận động. Và điều thú vị là thay vì chỉ là rác, nó hoàn toàn có thể sử dụng để biến thành năng lượng sạch. Hôm nay, hãy cùng Miss Bamboo tìm hiểu năng lượng được tạo ra như thế nào sau mỗi một cốc nước mía nhé. Vì sao bã mía lại có thể tạo ra năng lượng? Bên trong bã mía chứa tới 3/4 là thành phần cellulose, chính là chất giúp thân cây đứng vững, tựa như một bộ xương của cây vậy. Vì thành phần này chứa nhiều carbon, nên khi đốt, đặc biệt là đốt sau khi được sấy khô, bã mía cháy rất sung, cung cấp nhiều năng lượng, giống như khi ta đốt củi vậy. Nói cách khác, đốt bã mía cũng giống như đốt củi, nhưng hiệu quả hơn, ít tro hơn, sạch hơn, và nguồn cung thì dồi dào, lên đến hàng triệu tấn mỗi năm. Vì vậy, bã mía được xem là một trong những nguồn năng lượng sinh khối tiềm năng nhất ở Việt Nam. Vậy năng lượng sinh khối là gì? Nghe có vẻ rất chuyên ngành, nhưng khi bạn đốt rơm rạ hay đun bếp củi, đó chính là sử dụng năng lượng sinh khối đấy. Nói cách khác, đây là việc biến các chất thải hữu cơ từ nông lâm nghiệp thành năng lượng, nhiệt hoặc điện. Có hai dạng nguyên liệu được sử dụng. Một là dạng khô như bã mía, trấu, rơm rạ. Hai là dạng ướt như phân bò, phân lợn, chất thải gia súc, tạo ra khí sinh học biogas. Và hôm nay, mình sẽ chỉ tập trung vào sinh khối khô như bã mía nhé. Sau khi được thu gom từ các nhà máy mía đường, bã mía sẽ được làm sạch, sấy khô và nghiền nhỏ. Tiếp theo, người ta nén chúng lại thành những viên nhỏ, gọi là pellet hoặc viên nén sinh khối. Ta có thể tưởng tượng chúng như những que diêm to. Khi được đưa vào lò đốt, những viên nén này cháy sáng rực rỡ, giải phóng năng lượng nhiệt, chính là năng lượng sinh khối vừa được đề cập đến. Các bạn có thể nghĩ rằng, đốt vậy thì khác gì đốt rơm rạ sau mỗi mùa gặt? Không nhé, lò đốt này được dùng là lò đốt chuyên dụng. Nhiệt độ được kiểm soát lên đến 800 đến 1000 độ C, có bộ lọc bụi và thu hồi nhiệt, và sử dụng pellet với tính đồng đều cao, nên hiệu suất trong lò đốt cao hơn rất nhiều so với đốt thủ công thông thường. Vậy nhà máy điện sẽ sử dụng năng lượng sinh khối từ bã mía để tạo ra điện như thế nào? Trong nhà máy, pellet bã mía sẽ được đưa vào buồng đốt chuyên dụng của nhà máy, giúp sinh ra nhiệt để làm sôi hơi nước trong lò hơi. Hơi nước này giúp quay tua bin, tạo ra điện. Dòng điện được chuyển qua trạm biến áp đến các thiết bị tiêu thụ điện. Nếu bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về chu trình nhà máy điện và đường đi của dòng điện, Miss Bamboo có một video chi tiết ở góc phải màn hình hay ở cuối video này nhé. Nhờ tái chế bã mía, rác thải được giảm đi và được xử lý hiệu quả hơn, giúp không khí sạch hơn, tạo ra năng lượng tái tạo. Người dân địa phương có thêm công việc, từ khâu thu gom, làm sạch đến vận hành nhà máy. Tuy nhiên, mặt hạn chế của nguồn năng lượng này chính là chi phí đầu tư cho nhà máy điện sinh khối còn khá cao, và nếu đốt không đúng cách, có thể sinh ra bụi mịn. Trên thế giới, năng lượng sinh khối chiếm khoảng 14% tổng năng lượng tiêu thụ. Ở Việt Nam, đến năm 2025, đã có 9 nhà máy điện sinh khối lớn, và đến năm 2030, con số này có thể tăng lên ít nhất 14 nhà máy nữa. Vậy là, từ một đống bã mía bỏ đi, mở rộng ra nhiều loại chất thải hữu cơ khác, ta có thể tạo ra nguồn năng lượng tái tạo, vừa giảm rác thải, vừa tăng giá trị cho nông nghiệp. Biết đâu, điện bạn đang dùng trong tương lai lại đến từ ly nước mía bạn vừa uống thì sao? Vậy là video hôm nay đến đây đã kết thúc rồi. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên like, share và đăng ký kênh cho Miss Bamboo Kiến thức xanh nhé. Và cũng đừng quên chia sẻ trong comment nếu bạn biết thêm nhiều nguồn năng lượng sinh khối thú vị khác hơn nữa. Cùng tiếp thêm những kiến thức xanh, sạch đến với cộng đồng nào. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo trên kênh Miss Bamboo Kiến thức xanh.